Hi there, welcome to my channel, crewvn.com. Chào anh em sĩ quan, thuyền viên và các đồng nghiệp đi biển. Hôm nay chúng ta sẽ cùng mổ xẻ một thiết bị luôn hiện diện trên buồng lái. Nhưng nói thật nhá, không phải ai cũng đánh giá đúng tầm quan trọng của nó đâu. Nó không chỉ là một cái hộp điện tử khô khan phát ra tiếng bíp bíp, mà thực sự là một sợi dây sinh mệnh theo đúng nghĩa đen khi tàu lênh đênh giữa đại dương xa xôi. Vâng, chúng ta đang nói đến máy thu EGC. Khi tàu rời xa vòng tay của đất liền, sự an toàn của cả hàng chục con người phụ thuộc hoàn toàn vào việc có nắm bắt được thông tin kịp thời hay không. Bài phân tích hôm nay sẽ đưa anh em đi từ những nguyên lý cơ bản nhất đến các kỹ năng vận hành nâng cao, giúp chúng ta nhìn nhận và quản lý thiết bị sống còn này một cách thực sự chuyên nghiệp. Nội dung hôm nay rất thực chiến, gồm 6 phần. Vai trò của EGC, tọa độ và cài đặt, quy trình xử lý tin nhắn, tình huống thực tế, tuân thủ SMS và cuối cùng là checklist hành động cùng CrewVN. Phần 1. Vai trò của máy thu EGC. Anh em thử hình dung nha, tàu của chúng ta đang nhổ neo, rẽ sóng bỏ lại vùng biển ven bờ phía sau. Các trạm phát sóng vô tuyến trên bờ bắt đầu yếu dần rồi mất hút. Lúc này giữa biển cả bao la, làm sao mình biết được phía trước có một cơn bão đang hình thành hay có một container trôi nổi nguy hiểm cắt ngang tuyến đường? Đó chính là lúc EGC lên tiếng. Thường được tích hợp thẳng vào Inmarsat hoặc trạm Fleet Safety, EGC là một máy thu vệ tinh tự động. Lưu ý một chút ở đây, trước call thỉnh thoảng làm nhiều người nhầm tưởng, nhưng tuyệt đối không phải để chúng ta cầm ống nghe lên alo đâu nhé. Nhiệm vụ duy nhất và thầm lặng của nó là tự động kéo về các thông tin an toàn hàng hải, tức là các bản tin MSI và các cảnh báo cấp cứu SAA qua mạng lưới vệ tinh. Nó giống như một người lính gác không bao giờ ngủ vậy. Để dễ hình dung, hãy so sánh nó với Navetex. Navetex là một người bạn đồng hành tuyệt vời, sóng cực khỏe nhưng chỉ ở vùng ven bờ thôi. Khi con tàu vươn mình ra tuyến biển khơi, vượt qua giới hạn của đài bờ, thì EGC hay mạng SafetyNET chính thức trở thành hệ thống chủ lực. Nó tiếp quản chính xác nhiệm vụ đảm bảo an toàn ngay tại tọa độ mà sóng Navetex dần tắt lịm. Đó là một sự chuyển giao cực kỳ hoàn hảo trong hệ thống GMDSS mà sĩ quan bong nào cũng cần thấu hiểu. Phần 2. Tọa độ và cài đặt. Một thiết bị dù thông minh đến mấy mà không biết mình đang ở đâu thì cũng vô dụng đúng không? Nên lúc anh em phó 2 tiếp nhận ca trực, sự cẩn trọng phải đặt lên hàng đầu. Nguồn điện bật chưa? Thiết bị đã login đúng vùng đại dương chưa? Tọa độ GPS có đang nhảy số liên tục và chính xác không? Có cái báo động hay tin nhắn nào ca trước chưa xử lý để lại không? Và đừng quên kiểm tra cuộn giấy in nha. Thực tế có không ít tàu dính khiếm khuyết BSC chỉ vì kẹt một mẩu giấy in mà sĩ quan không để ý đấy. Quan trọng nhất là khu vực nhận MSI hiện tại có đang khớp với kế hoạch chuyến đi hay không, để đảm bảo tàu luôn nằm trong vòng bảo vệ của các cảnh báo Navia Area và Materia. Phần 3. Quy trình xử lý tin nhắn. Giờ đến phần cốt lõi này, xử lý hàng tá cái tin nhắn đổ về hệ thống mỗi ngày. Quy trình chuẩn thì dài dòng, nhưng anh em chỉ cần nằm lòng 5 bước thực chiến sau đây thôi. Bước 1. Tin nhắn réo lên, đọc ngay tiêu đề xem độ khẩn cấp thế nào, loại tin gì. Bước 2. Soi ngay vị trí cảnh báo xem nó có nằm trên tuyến đường tàu mình chạy không. Bước 3. Nếu có liên quan, vẽ thẳng lên hài đồ điện tử ECDIS ngay lập tức, nhớ ghi nguồn EGC nha. Bước 4. Nếu thấy cảnh báo nằm chênh inh giữa đường đi, phải báo cáo thuyền trưởng ngay để còn đổi hướng, đánh giá lại rủi ro. Và bước 5. Lưu tin nhắn, ghi cẩn thận vào nhật ký vô tuyến. Anh em thấy đấy, đây không phải thủ tục giấy tờ cho có, mà là cách chúng ta cập nhật kế hoạch chuyến đi theo thời gian thực. Phần 4. Tình huống thực tế. Nói thật nhá, lý thuyết bao giờ cũng trơn tru cho đến khi bùm, sự cố ập đến. Anh em thử dừng lại một nhịp và nghĩ xem chuyện gì sẽ thực sự xảy ra với mạng lưới an toàn trên tàu nếu máy EGC đột ngột mất sạch tín hiệu GPS đầu vào. Đang đi giữa Thái Bình Dương mà mất tọa độ thì không phải chuyện đùa. Nó là phát súng mở màn cho một chuỗi rủi ro cực kỳ khủng khiếp đấy. Tại sao ư? Vì EGC phụ thuộc hoàn toàn vào GPS để biết phải tự động chọn khu vực nhận tin nhắn an toàn nào. Mất GPS, thiết bị coi như mù hướng. Hậu quả là tàu anh em có thể nhận được cả mớ cảnh báo rác từ tận đầu tận đâu. Hoặc nguy hiểm hơn gấp vạn lần là bỏ lỡ hoàn toàn thông tin về một vùng áp thất hay khu vực tập trận đạn thật ngay sát nách. Đó là lỗi chí mạng. Nên mẹo ở đây là, ngay khi mất kết nối GPS, sĩ quan trực ca phải lập tức nhảy vào cài đặt vùng bằng tay và ghi thẳng lội vào nhật ký, không chần chừ một giây nào cả. Để sát với thực tế hơn, tôi có một mẫu ghi chép nhật ký cực chuẩn cho tình huống khẩn cấp đây. Khi nhận được một báo động cấp cứu chuyển tiếp, anh em cứ ghi đúng thế này. Đã nhận báo động cấp cứu chuyển tiếp qua EGC, đã gọi thuyền trưởng, đã vẽ vị trí lên hài đồ, đang duy trì trực canh về HF, chờ chỉ thị từ ACC. Ghi rành mạch dứt khoát đầy đủ hành động chuyên môn thế này thì đảm bảo tuân thủ tuyệt đối, không một thanh tra nào có thể phàn nàn về trình độ của ca trực. Phần 5. Kiểm tra tuân thủ SMS. Đã đi biển thì không thể bỏ qua hệ thống quản lý an toàn SMS và bộ luật ISM được. Để máy móc không phản chủ lúc khẩn cấp, chúng ta có một lịch trình bảo dưỡng nghiêm ngặt. Đừng coi thường mấy cái gạch đầu dòng này nhé. Mỗi ca trực, liếc xem có báo động đỏ không, có tin chưa đọc không,
máy in còn giấy không? Hàng ngày, check ký lại tín hiệu GPS, vùng Navigation đang chọn, xác nhận xem hôm nay có nhận được bản tin MSI nào không. Và hàng tháng, lôi hệ thống PMS ra soát lại setting, dọn dẹp tin nhắn cũ và chạy chức năng self-test của máy. Kỷ luật tuân thủ SMS chính là tấm khiên vững chắc nhất bảo vệ anh em khỏi những hư hỏng phần cứng thảm họa. Và đây lại là một bí kíp nữa cho anh em. Khi ghi sổ nhật ký vu tuyên hàng ngày, hãy dùng mẫu câu này: 0800 UTC đã thực hiện kiểm tra GMDS hàng ngày. EGC/SafetyNet hoạt động, thiết bị đã đăng nhập, đầu vào GPS bình thường, đã chọn đúng Naveria/Meteria, đã nhận MSI gần đây, không có báo động. Có thể anh em thấy nó hơi dài, nhưng PSC hay các bác đăng kiểm viên vô tuyến lên tàu là họ soi những dòng chi tiết này đầu tiên đấy. Viết chuẩn một dòng thế này bằng 10 lời giải thích suông. Phần 6. Checklist hành động. Nào, để tóm gọn lại cả bài phân tích chuyên sâu hôm nay, anh em chỉ cần nhớ đúng 4 nguyên tắc vàng này để làm vốn bỏ túi hàng ngày. 1. Kiểm tra tín hiệu GPS tích hợp liên tục như thói quen hít thở vậy. 2. Có tin nhắn mới, ốp ngay quy trình 5 bước xử lý thần thánh vào. 3. Vẽ ngay điểm cảnh báo lên ECDIS để cập nhật kế hoạch chuyến đi không chậm trễ. Và 4. Nhật ký vô tuyến phải ghi chép chính xác, trung thực mọi hoạt động kiểm tra cũng như lỗi thiết bị. Làm tốt 4 điều này, anh em đã làm chủ được hoàn toàn sinh mệnh con tàu về mặt thông tin an toàn rồi. Vậy, để kết lại, có một câu hỏi mà chúng ta luôn phải tự nhắc nhở bản thân. Buồng lái của anh em, quy trình của anh em đã thực sự tuân thủ 100% và sẵn sàng cho chuyến hải trình tiếp theo chưa? Máy móc hiện đại đến mấy thì người vận hành vẫn là nhân tố quyết định sống còn. Nếu anh em muốn rèn giũa bản lĩnh, làm chủ các kỹ năng an toàn hàng hải chuyên quốc tế và nâng tầm sự nghiệp đi biển của mình, hãy đồng hành cùng CrewVN, đơn vị tuyển dụng và đào tạo thuyền viên uy tín hàng đầu. Sự chuyên nghiệp bắt đầu từ những chi tiết nhỏ nhất. Cảm ơn anh em đã theo dõi bài phân tích hôm nay. Chúc toàn thể anh em thuyền viên luôn có những chuyến đi bình an, biển êm, sóng lặng. The next equipment in the GMDSS system is the EGC receiver, SafetyNET receiver, or Fleet Safety receiver, which receives maritime safety information by satellite. This equipment may be part of Inmarsat-C or another recognized satellite terminal. This equipment is not for voice conversation, but for automatically receiving important safety warnings. EGC/SafetyNet is used to receive navigational, meteorological, and weather warnings, as well as SAR information, distress relays, and security notices. The operational mindset for EGC equipment is to understand that it is the ship's offshore MSI source. NAVTEX is strong in coastal areas, while EGC/SafetyNet is strong offshore. The vital points are correct area, settings, and message handling. The services within EGC include SafetyNet, Naveria, Meteria, SAR, and Distress Relay. In GMDSS, focus most on SafetyNet, Naveria, Meteria, SAR, and Distress Relay. The EGC interface may be within an Inmarsat-C or Fleet Safety terminal. Common buttons and menu options include those for navigating warning areas, logging in/out, checking messages, saving/deleting, alarms, distress relay, SAR, GPS/POS, printer error, no EGC, memory full, area setting, and auto/manual mode. For setting MSI reception areas, the EGC must receive messages for the ship's location and upcoming area. Some terminals select areas automatically via GPS, but the second officer must verify. NAVAREA and METAREA are international warning and forecast areas. The second officer must know the current NAVAREA and METAREA during passage monitoring. During watch handover, check that the EGC/SafetyNet terminal is powered on, logged into the correct region, GPS updates correctly, and there are no unhandled unread messages or alarms. Also check the printer status and ensure the MSI reception area is suitable for the current position and route. When a new EGC message is received, read the heading immediately to check the message type, area, time, and importance. For distress or SAR relays, call the master immediately. Handle every important EGC message using the 8-step procedure. Read the heading, identify the type, check position, compare with the route, plot if relevant, inform the master if necessary, save/print the message, and make a log entry. Message types require corresponding actions. For distress relay, call the master immediately and monitor GMDSS. For NAVAREA or METAREA warnings, read and plot if relevant, informing the master if the route is affected. For weather forecasts, monitor and compare with route and weather routing. EGC is mainly an automatic receiving system, so checks focus on login, GPS input, area settings, message reception, printer, and filing. During every watch, check that the terminal is powered on, has no alarm, and check for unread EGC messages, relevance to safety, and printer paper availability.
Daily checks include verifying the terminal is powered on, logged in to the correct service/area, GPS is updated, correct NAVAREA/Metaria are selected, EGC/SafetyNET is active, recent messages received, no unread important messages, printer is operational, memory is not full, and logbook is updated. Monthly checks involve reviewing all EGC settings according to PMS and SMS. Check if important messages have been saved, printed, plotted, and reported correctly. If the terminal has a test function, perform it as per the manual and SMS. Check frequencies range from every watch to monthly. The official check frequency must follow the company SMS, equipment manual, flag state, and radio survey requirements. For EGC/SafetyNet logbook entries, routine forecasts do not need recording, but important messages and equipment checks must be logged. A daily check log entry sample is 0800 UTC, daily GMDSS check carried out, EGC/SafetyNet active. Terminal logged in, GPS input normal, correct NAVAREA/Metaria selected, recent MSI received, no alarm. Examples of distress relay log entries include noting the distress relay received via EGC, calling the master, plotting the position, maintaining VHF per megafarad/HF watch, and awaiting RCC instructions. An EGC defect entry sample shows recording an EGC/SafetyNet alarm, no recent MSI received, informing the master, and checking login, GPS input, area settings, and the printer before continuing to monitor. The EGC/SafetyNet system relates to other bridge equipment. The Inmarsat C/satellite terminal receives MSI. GPS GNSS determines position. ECDIS plots warnings. Paper charts mark warnings. NAVTEX is a supplementary coastal MSI source. VHF per megafarad/HF maintains distress/urgency/safety communications. The printer prints messages. GMDSS battery provides power to the terminal. Passage plans update voyage risk assessment. Weather routing systems compare weather warnings. AIS/radar supports SAR or nearby hazard assessment. EGC relies on GPS input to help the terminal automatically determine the relevant MSI area. If the GPS input is wrong, the terminal may receive the wrong area or miss required information. Losing GPS requires immediate checking and logging if EGC is affected. Regarding ECDIS, every warning with coordinates near the ship's route must be plotted. When plotting, record the warning number, time, EGC source, and validity status. If a warning is canceled, remove or update the mark on ECDIS following procedure. EGC is a real-time updating source for the passage plan. A passage plan is not static. When EGC reports a new hazard, the second officer must propose updating the route risk assessment if necessary. PSC and radio surveyors often check EGC to ensure the vessel receives and handles MSI. They check for an active terminal, correct login and GPS input, proper NAVAREA Metaria settings, and recent MSI reception.